Nhiều bạn hỏi mình là bàn IKEA một tủ một bên chân sắt thì có chắc chắn không? Mình trả lời rằng là vẫn đảm bảo chắc chắn cứng cáp và không rung lắc cong vòng cho các bạn nha. Như ở đây thì mình đang có một cái bàn IKEA một bên tủ và một bên chân sắt. Kích thước bàn sẽ là 1m6 rộng 70. Tủ ở đây bên mình phối sẽ là thành đen, mặt hộc sẽ là màu trắng, bên trong là màu đen luôn. Cái này là theo yêu cầu của khách nha. Chứ bình thường là bên mình sẽ làm cùng một màu thôi. Còn cái này là khách yêu cầu thế nào thì bên mình sẽ làm như thế đó. Hệ chân sắt vẫn sẽ là lắp ráp ngàm âm dương, sắt sẽ là dùng 25-50. Mẫu bàn IKEA một tủ này sẽ dành cho những khách hàng có không gian phòng chật hẹp, hoặc là những khách hàng mà muốn cái chỗ ngồi của mình nó được rộng ra thì mình sẽ làm cái bàn loại một bên tủ một bên chân sắt để đảm bảo cái chỗ ngồi của mình sẽ được thông thoáng hơn. Như bàn IKEA tủ hai bên 1m6, nếu mà làm tủ hai bên luôn thì chỗ ngồi ở giữa sẽ chỉ còn khoảng 80cm thôi. Cho nên là những bạn mà muốn có cái không gian ở dưới để xoay qua xoay lại cũng như là cái chỗ dưới chân nó thoáng thoải mái thì làm mẫu một tủ một bên chân sắt rất là ok nhá. Và bây giờ mình sẽ quay cận cảnh cái bàn cho anh em xem nhá. Cũng là mặt bàn màu vân gỗ nâu luôn. Tủ phối màu trắng và đen theo yêu cầu của khách. Ở đây là bên dưới mặt bàn anh em nhá. Thiết kế lắp ráp ngàm này. Chỉ cần lắp hai con bù lông vô là nó sẽ định vị ngay và rất là cứng cáp. Hai bên thì có hai thanh răng sắt chày ở bên dưới, cho nên là nó sẽ không có bị cong võng mặt bàn. Anh em nào có nhu cầu về bàn IKEA thì cứ liên hệ bên nội thất cơ khí nhé. Bên mình chuyên custom theo yêu cầu của khách, từ kích thước, màu sắc cũng như là mọi yêu cầu thì sẽ được đáp ứng. Xin chào anh em nha, mình là Mr. Vui bên nội thất cơ khí.